Ấn Độ phóng tên lửa vào 3 địa điểm ở Pakistan. Pakistan tuyên bố sẽ đáp trả. 2 máy bay chiến đấu của không quân Ấn Độ bị bắn hạ. Không phận quốc gia Pakistan bị đóng cửa trong 48 giờ. Theo CCTV News, Cục Quan hệ Công chúng Lực lượng Vũ trang Pakistan đưa tin vào ngày 7 tháng 5 rằng Pakistan và Ấn Độ đã bắt đầu đấu pháo tại đường kiểm soát ở vùng Kashmir do Pakistan kiểm soát, và Pakistan đã tiến hành các hoạt động chiến đấu trên bộ và trên không. Bộ Quốc phòng Ấn Độ đã ra thông cáo báo chí vào sáng sớm ngày 7 xác nhận rằng lực lượng vũ trang Ấn Độ đã phát động một chiến dịch có mật danh Sindhu nhằm tấn công các cơ sở ở Pakistan và khu vực Kashmir do Pakistan kiểm soát. Thông cáo nêu rõ các khu vực nêu trên đã lên kế hoạch và chỉ đạo các cuộc tấn công nhằm vào Ấn Độ. Ấn Độ tấn công Pakistan, ít nhất 3 người thiệt mạng. Theo CCTV News, các quan chức quân đội Pakistan cho biết ít nhất 3 người đã thiệt mạng và nhiều người khác bị thương trong vụ tấn công do Ấn Độ tiến hành nhằm vào Pakistan vào ngày 7 tháng 5. Trong số đó, nhà thờ Hồi giáo Suban ở Bahawalpur, tỉnh Punjab, Pakistan đã bị tấn công, khiến một đứa trẻ vô tội thiệt mạng và một phụ nữ và một người đàn ông bị thương nặng. 2 người đã thiệt mạng trong vụ tấn công ở Goli, vùng Kashmir do Pakistan kiểm soát. Phía Ấn Độ cũng xác nhận vụ tấn công đã giết chết ít nhất 3 người. Ấn Độ phóng tên lửa vào lãnh thổ Pakistan và vùng Kashmir do Pakistan kiểm soát. Pakistan cam kết sẽ đáp trả. Theo CCTV News, vào sáng sớm ngày 7 giờ địa phương, cơ quan tin tức lực lượng vũ trang Pakistan đã ra tuyên bố cho biết Ấn Độ đã phóng tên lửa vào 3 địa điểm ở Pakistan và vùng Kashmir do Pakistan kiểm soát, và hiện đang tiến hành đánh giá thiệt hại. Tổng giám đốc quan hệ công chúng lực lượng vũ trang Pakistan Chaudhry nói với giới truyền thông địa phương rằng tên lửa Ấn Độ đã tấn công Bahawalpur ở tỉnh Punjab, miền đông Pakistan, Muzaffarabad, thủ phủ của vùng Kashmir do Pakistan kiểm soát, và Goli. Người phát ngôn của cơ quan tình báo liên quân Pakistan cho biết máy bay chiến đấu của Ấn Độ đã không xâm phạm không phận Pakistan và không quân Pakistan đã luôn trong tình trạng báo động cao trong suốt quá trình và đã ngăn chặn thành công mọi hành vi xâm phạm. Người phát ngôn nhấn mạnh rằng Pakistan sẽ chọn thời điểm thích hợp để đưa ra phản ứng toàn diện. Các nhân chứng địa phương cho biết những vụ nổ lớn đã được nghe thấy ở tỉnh Punjab, miền đông Pakistan và khu vực Kashmir do Pakistan kiểm soát. Bộ Quốc phòng Ấn Độ đã ra thông cáo báo chí vào sáng sớm ngày 7 xác nhận rằng lực lượng vũ trang Ấn Độ đã phát động một chiến dịch có mật danh Sindhu nhằm tấn công cơ sở hạ tầng khủng bố ở Pakistan và khu vực Kashmir do Pakistan kiểm soát. Thông cáo nêu rõ các khu vực nêu trên đã lên kế hoạch và chỉ đạo các cuộc tấn công khủng bố nhằm vào Ấn Độ. Các hành động của quân đội Ấn Độ là có trọng tâm, có chừng mực, không leo thang và không nhắm vào các cơ sở quân sự của Pakistan. Lực lượng Ấn Độ đã hạn chế trong việc lựa chọn mục tiêu và thực hiện. Pakistan đóng cửa không phận trên toàn quốc trong 48 giờ. Theo CCTV News, vào ngày 7 tháng 5 giờ địa phương, sau khi Ấn Độ tấn công Pakistan, Pakistan đã tuyên bố đóng cửa không phận quốc gia trong 48 giờ và tất cả các chuyến bay trên cả nước đều bị hủy ngay lập tức. Quân đội Pakistan cho biết đã bắn hạ 2 máy bay chiến đấu của không quân Ấn Độ. Một quan chức của Cục Quan hệ Công chúng lực lượng vũ trang Pakistan phát biểu với truyền thông địa phương vào sáng sớm ngày 7 rằng quân đội Pakistan vừa bắn hạ 2 máy bay chiến đấu của không quân Ấn Độ. Đừng tỏ ra yếu đuối với nhau. Ấn Độ và Pakistan công bố thiết bị mới cùng ngày. Theo CCTV News, quân đội Pakistan ngày 5 tháng 5 thông báo đã thử nghiệm thành công tên lửa đất đối đất loạt phết. Đây là lần thứ 2 quân đội Pakistan tuyên bố thử nghiệm tên lửa thành công kể từ tháng 5. Cùng ngày, quân đội Ấn Độ thông báo đã thử nghiệm thành công một loại mìn mới giúp tăng cường khả năng chống lại tàu ngầm và tàu tàng hình hiện đại của Hải quân Ấn Độ. Cục Quan hệ Công chúng lực lượng vũ trang Pakistan đã ra tuyên bố vào ngày 5 cho biết vụ phóng thử là một phần trong cuộc tập trận quân sự đang diễn ra của Pakistan có tên mã là cuộc tập trận Indus, nhằm đảm bảo khả năng sẵn sàng chiến đấu của quân đội và kiểm tra hệ thống dẫn đường tiên tiến, độ chính xác được tăng cường và các thông số kỹ thuật quan trọng khác của tên lửa. Tầm bắn thử tên lửa là 120 km. Cuộc phóng thử có sự chứng kiến của các quan chức quân sự cấp cao của Pakistan, các sĩ quan tổ chức chiến lược, các nhà khoa học và kỹ sư. Các quan chức quân sự cấp cao của Pakistan bày tỏ sự tin tưởng rằng quân đội Pakistan có thể ngăn chặn mọi hành vi vi phạm toàn vẹn lãnh thổ của Pakistan. Tuyên bố không tiết lộ địa điểm phóng tên lửa hoặc điểm va chạm. Vào ngày 22 tháng 4, một vụ xả súng nhắm vào khách du lịch đã xảy ra ở khu vực Kashmir do Ấn Độ kiểm soát, gây ra thương vong nặng nề. Sau đó, cả Ấn Độ và Pakistan đều áp dụng các biện pháp cứng rắn, khiến tình hình leo thang. Pakistan và Ấn Độ tiếp tục đưa ra những tuyên bố cứng rắn vào ngày 1 tháng 5, cho biết họ sẽ không nhượng bộ về các vấn đề an ninh. Vào ngày 1 tháng 5,
Tổng thống Pakistan Zardari đã thảo luận về tình hình an ninh hiện tại với Thủ tướng Pakistan Sharif. Zardari cho biết Pakistan sẽ bảo vệ chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ cũng như các lợi ích quốc gia quan trọng bằng mọi giá. Vào ngày 1 tháng 5, Tổng tham mưu trưởng quân đội Pakistan Muni đã quan sát một cuộc tập trận bắn đạn thật do quân đội Pakistan tổ chức. Muni cho biết lực lượng vũ trang Pakistan sẽ bảo vệ chủ quyền quốc gia và toàn vẹn lãnh thổ bằng mọi giá, và bất kỳ hành động phiêu lưu quân sự nào của Ấn Độ cũng sẽ phải đối mặt với phản ứng nhanh chóng, quyết đoán và leo thang. Vào ngày 1 tháng 5 theo giờ địa phương, Bộ trưởng Nội vụ Ấn Độ Amit Shah cho biết Ấn Độ sẽ truy lùng tất cả những kẻ khủng bố có liên quan đến vụ xả súng vào khách du lịch và đưa chúng ra trước công lý. Các hoạt động chống khủng bố của Ấn Độ sẽ không dừng lại cho đến khi mối đe dọa bị loại bỏ hoàn toàn. Bộ trưởng Quốc phòng Ấn Độ Rajnath Singh đã trao đổi với Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ Heck cùng ngày, cáo buộc Pakistan tiếp tay cho chủ nghĩa khủng bố và phá hoại sự ổn định của khu vực. Bộ Quốc phòng Ấn Độ ra tuyên bố cho biết Hoa Kỳ ủng hộ quyền tự vệ của Ấn Độ. Guterres kêu gọi Ấn Độ, Pakistan phải hết sức kiềm chế. Theo CCTV News, ngày 5 tháng 5 giờ địa phương, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Guterres đã có bài phát biểu về tình hình ở Ấn Độ và Pakistan, kêu gọi tránh đối đầu quân sự có thể vượt tầm kiểm soát. Guterres cho biết ông hiểu được những cảm xúc mạnh mẽ nảy sinh từ vụ tấn công khủng bố ở Kashmir do Ấn Độ kiểm soát vào ngày 22 tháng 4 và một lần nữa lên án mạnh mẽ vụ tấn công và bày tỏ lời chia buồn tới gia đình các nạn nhân. Guterres cho biết việc nhắm vào dân thường là không thể chấp nhận được và những kẻ thù ác phải bị đưa ra xét xử thông qua các biện pháp minh bạch, công bằng và hợp pháp. Guterres nhấn mạnh rằng cần phải kiềm chế tối đa và biện pháp quân sự không phải là giải pháp. Phái đoàn thường trực của Pakistan tại Liên Hợp Quốc cho biết Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc sẽ tổ chức phiên tham vấn kín khẩn cấp vào ngày 5 tháng 5 để thảo luận về những căng thẳng hiện nay giữa Ấn Độ và Pakistan.